Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món tráng miệng rất là ngon, nhất là cho ai thích dừa. Thì cái món tráng miệng này mình làm hoàn toàn từ dừa luôn, nước cốt dừa nè ha, nước dừa tươi và cơm dừa nữa. Món này những ngày nắng nóng thì Diễm nghĩ hợp lắm luôn, cách làm lại vô cùng đơn giản nữa. Món này mình lấy cảm hứng từ món panna cotta của người Ý, vì vậy mình gọi là panna cotta dừa. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món panna cotta dừa này với Diễm nha. Đầu tiên thì Diễm giới thiệu về cái cơm dừa non. Nếu mà mình ở nước ngoài thì mình mua cái loại trong hộp như vậy là dễ dàng nhất. Còn ở Việt Nam thì mình cứ dùng cơm dừa non tươi lại càng ngon hơn nữa. Thì một hộp như vậy trong đây nó sẽ là cơm dừa non ngâm trong nước đường. Nhưng mà Diễm thấy cái nước đường syrup này cái vị ngọt thanh, đồng thời cũng rất là thơm. Vậy mình sẽ dùng cái nước syrup này để mình làm một lớp panna cotta trong. Còn nếu mà mình có nước dừa tươi đó thì mình cứ dùng nước dừa tươi thôi. Cái hũ này thì bây giờ Diễm sẽ đổ ra để Diễm lấy nước. Một hộp như vậy thì cái cơm dừa rất là nhiều. Trong công thức hôm nay thì mình chỉ cần 50g thôi. Vì vậy cái cơm dừa còn lại mình cứ cất vào trong ngăn đông đá hoặc là ngăn mát tủ lạnh mình để dành ha. Sau khi cân ra 50g thì Diễm sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Mình cho cơm dừa dặn như vậy để khi ăn trúng miếng cơm dừa giòn giòn rất là ngon. Đó, mình cắt nhỏ như vậy là được. Và món này thì mình sẽ chia ra trong những cái ly ha, tùy mình có cái ly nào. Diễm thì có cái này, một ly như vậy nó có cái dung tích là 160ml và mình cần 8 ly. Cơm dừa sau khi mà mình đã cắt nhỏ rồi thì mình chia đều cho 8 ly nha. Sau khi chia cơm dừa ra xong rồi thì bây giờ mình đi chuẩn bị cái lớp panna cotta đầu tiên. Mình lấy cái tô hoặc cái hộp như Diễm nè, mình cho nước lạnh vào đây nha, khoảng 1 lít, lưu ý là nước thiệt là lạnh. Và để tạo độ đông thì mình dùng gelatin, cái này là gelatin từ động vật. Nếu mà mình ăn chay thì mình dùng gelatin từ thực vật ha. Công thức hôm nay thì mình cần 3 lá gelatin, Diễm cân được là 5g. Nếu mà mình dùng gelatin bột thì mình cần 1,5 muỗng cà phê hoặc là mình cân 5g luôn. Và mình sẽ ngâm trong nước lạnh khoảng 5 phút cho cái gelatin này nó mềm. Mình sẽ lấy một cái nồi nhỏ nè, rồi bây giờ mình đong cái nước syrup, tức là cái nước mà trong cái hộp ngâm dừa non đó, 200ml. Còn nếu mà mình dùng nước dừa tươi đó thì mình cũng đong ra 200ml nha. Sau đó mình sẽ bắt cái nồi nước dừa này lên bếp và mình nấu cho nó vừa nóng, nó sôi nhẹ thôi. Để mình cho gelatin vào thì gelatin nó được tan dễ dàng. Nước dừa này nó trong, nhưng mà khi mà dừa nóng lên thì mình thấy nó đục tí xíu, nhưng mà nguội thì nó sẽ trong lại thôi. Đó, Diễm thấy nó vừa nóng lên khoảng chừng 70 cho tới 80 độ C là được, không cần phải sôi nha. Thì mình nhắc khỏi bếp nè. Rồi mình sẽ vắt ráo 3 lá gelatin này, mình cho vào liền. Nếu mà mình thích ăn mềm hơn thì mình có thể dùng 2 lá, nhưng mà Diễm thấy tại vì cái phần panna cotta cốt dừa nó đã mềm rồi, vì vậy cái phần này mình làm nó cứng chút, mình ăn nó sẽ có cái độ giòn sừng sực, nó ngon hơn. Mình khuấy cho gelatin tan hoàn toàn, sau đó mình sẽ chia đều ra 8 ly nha. Mình cứ chia từng chút một ha, rồi còn lại thì mình lại chia đều ra. Sau khi chia đều xong rồi thì bây giờ mình sẽ mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh 60 phút thì cái phần gelatin này nó sẽ đông lại. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái lớp cốt dừa. Diễm cũng lấy ra 3 lá gelatin và mình cũng ngâm vào trong nước lạnh khoảng 5 phút ha. Rồi mình lấy một cái nồi nhỏ nè. Bây giờ mình sẽ đong vào đây 200ml nước. Nếu mà mình cân thì cũng 200g mà. Đường thì Diễm cho 50g. Và cốt dừa lúc nào mình cũng cần dằn thêm tí xíu muối vào nó mới đậm, nó béo ha, thì mình cần 2g. Rồi mình bắt cái nồi nước đường và muối này lên bếp, mình nấu cho nó vừa sôi. Mình khuấy cho đường và muối nó tan nha. Đó, khi đường và muối tan rồi thì mình đợi cái nồi nước này nó sôi lên và mình nhắc khỏi bếp. Để tạo cái độ béo đồng thời cái vị thơm thì Diễm dùng cái bột cốt dừa này. Nếu ở Na Uy thì mình vào trong tiệm Việt mình mua là có, và một gói như vậy là 60g và mình dùng hết luôn một gói ha.
Còn nếu mà mình không có tìm được cái bột cốt dừa này á, thì mình thay bằng 200ml nước cốt dừa cũng được luôn. Mình khuấy cho cái bột cốt dừa này nó tan hoàn toàn ha. Cái này thì cái mùi nó thơm và nó béo kiểu rất là nhẹ, Diễm thấy ngon. Sau khi khuấy tan rồi thì mình mới lấy gelatin mình ngâm mềm đó mình cho vào. Lúc này thì cái hỗn hợp nó còn nóng đó, vì vậy mình cho gelatin vào nó tan rất là dễ dàng. Mình tiếp tục mình khuấy cho gelatin tan nha. Khi gelatin đã tan hoàn toàn rồi thì mình mới cho nước cốt dừa vào. Nước cốt dừa thì ở đây Diễm có hai loại, một loại là coconut milk và một loại là coconut cream. Thì tùy mình thích cái độ béo. Đầu tiên á, Diễm làm thử công thức thì Diễm dùng coconut cream, và lần thứ hai quay phim á, thì Diễm dùng coconut milk để Diễm so sánh xem cái độ béo nó như thế nào. Và dù mình dùng loại nào thì trước khi dùng mình cũng nên lắc đều ha, tại vì mình sẽ chia cái này ra. Bây giờ mình sẽ đong ra đây là 300ml nha. Mình chừa lại 100ml để tí xíu nữa mình làm cái phần cốt dừa mình chan lên trên. Đó, Diễm đong ra đây là 300ml. Và bây giờ mình khuấy cho đều. Sau khi khuấy đều xong thì mình để cho cái hỗn hợp này nó nguội nha, nguội hoàn toàn luôn, rồi mình mới cho lên trên cái lớp gelatin trong. Trong thời gian này thì mình đi nấu cái nước cốt dừa để mình chan. Diễm lấy một cái nồi nhỏ nè, và Diễm cho hết cái nước cốt dừa còn lại trong lon. Nếu mình đong là 100ml, mình mua một lon nước cốt dừa vậy thì mình xài hết luôn. Và nước cốt dừa như Diễm nói lúc nào cũng cần phải tí xíu muối ha. Mình cần 1/10 muỗng cà phê, rất là ít tại vì lượng nước cốt dừa cũng ít đó. Và Diễm có thêm ở đây là nước cốt dừa đặc có đường. Nếu mà mình không có thì mình có thể bỏ qua và mình thay bằng 10g đường ha. Còn có thì Diễm thấy cái vị nước cốt dừa nó sẽ béo, nó ngon hơn. Mình cho vào chung với lại nước cốt dừa luôn. Rồi mình bắt lên bếp nha. Mình để cái lửa lớn và mình khuấy cho cái nước cốt dừa đặc có đường này và nước cốt dừa nó tan đều với nhau. Lưu ý là mình chỉ nấu cho nó tan đều và nó hơi nóng thôi, đừng có nấu sôi. Như vậy để giữ được cái vị béo của nước cốt dừa. Đó, dừa nóng như vậy thì Diễm nhắc khỏi bếp nè. Mình để ở đây cho nguội nha. Nếu mà mình không có ăn liền thì mình cứ cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Hỗn hợp nước cốt dừa thì bây giờ Diễm kiểm tra, Diễm thấy đã nguội hoàn toàn rồi. Lúc này thì mình cũng lấy cái phới lòng đó mình khuấy thêm một lần nữa nha, cho cái hỗn hợp nước cốt dừa này nó đều lại, tại lúc mà mình để nguội có thể cái phần béo nó sẽ nổi lên trên. 8 ly này mình đã cất vào trong ngăn mát tủ lạnh được 60 phút thì mình thấy cái lớp gelatin trong này nó đã đông rồi ha. Lưu ý là mình phải kiểm tra là nó đã đông hoàn toàn thì mình mới cho cái hỗn hợp nước cốt dừa vào. Và cái hỗn hợp nước cốt dừa cũng nguội ha, tại vì nếu mà nóng mình đổ vào thì nó sẽ lẫn vào với lại cái lớp trong. Mình cũng chia đều cái hỗn hợp nước cốt dừa này ra làm 8 ly nha. Rồi bây giờ tiếp tục mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng ha, hoặc tới khi nào mà mình thấy cái ly này nó đông đặc lại. Diễm làm qua đêm luôn. Đó, cái này là Diễm đã để được qua đêm rồi. Thì như mình thấy ở đây, panna cotta nó đã đông lại ha. Và mình lắc thì nó sẽ có một cái độ rung nhẹ, như vậy khi mà mình ăn nó có cái vị béo nó tan trong miệng nhưng mà nó không có làm cho mình ngán. Rồi Diễm lấy cái nước cốt dừa nè, Diễm sẽ chia đều ra 8 ly luôn. Có thêm nước cốt dừa chan lên như vậy sẽ làm cho cái vị nó béo hơn, đồng thời ăn nó cũng mềm, nó ngon hơn. Và mình có thêm ở đây là cái cơm dừa sấy giòn. Thì bên Diễm tìm được cái loại này. Nếu mà mình tìm được cái loại mà giống như nó hơi cháy nó sẽ thơm hơn nữa. Nhưng mà Diễm thấy cái loại này cũng rất là ngon. Cơm dừa nó dày nhưng mà khi mà mình ăn nó có cái độ giòn. Nếu mà cái miếng nào to quá thì mình bẻ ra chút ha. Rồi mình cho vài lát lên trên nè. Cái này thì mình có thể làm sẵn nha. Mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh, khi nào ăn thì mình lấy ra. Vì vậy Diễm thấy rất hợp nếu mà mình muốn đãi tiệc đó. Mình có thể làm từ hôm trước. Món này thì mình ăn lạnh và mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được 3 ngày. Khi ăn mình sẽ cảm nhận được cái vị béo, mềm tan trong miệng, rất là đậm vị. Nhất là ai thích nước cốt dừa thì mê lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được món tráng miệng thiệt là ngon.
Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.